Chào mừng bạn đến với khóa học về các khía cạnh thực tế của học sâu. Có lẽ bây giờ bạn đã học được cách triển khai một mạng Neuron. Trong tuần này, bạn sẽ học các khía cạnh thực tế về cách làm cho mạng Neuron của bạn hoạt động tốt, từ những việc như điều chỉnh siêu tham số, đến cách thiết lập dữ liệu của bạn, đến cách đảm bảo thuật toán tối ưu hóa của bạn chạy nhanh để bạn có được thuật toán học của bạn để học trong một khoảng thời gian hợp lý. Trong tuần đầu tiên này, trước tiên chúng ta sẽ nói về cách thiết lập bài toán học máy của bạn. Sau đó chúng ta sẽ nói về chính quy hóa. Và chúng ta sẽ nói về một số thủ thuật để đảm bảo việc triển khai mạng Neuron của bạn là chính xác. Với điều đó, chúng ta hãy bắt đầu. Đưa ra những lựa chọn tốt trong cách bạn thiết lập tập huấn luyện, tập phát triển. Và tập kiểm tra có thể tạo ra sự khác biệt lớn trong việc giúp bạn nhanh chóng tìm thấy một mạng Neuron tốt, hiệu suất cao. Khi huấn luyện một mạng Neuron, bạn phải đưa ra rất nhiều quyết định, chẳng hạn như mạng Neuron của bạn sẽ có bao nhiêu lớp, và bạn muốn mỗi lớp có bao nhiêu đơn vị ẩn, và tốc độ học là bao nhiêu, và các hàm kích hoặc bạn muốn sử dụng cho các lớp khác nhau là gì. Khi bạn bắt đầu trên một ứng dụng mới, gần như không thể đoán chính xác các giá trị phù hợp cho tất cả những điều này và cho các lựa chọn siêu tham số khác ngay lần thử đầu tiên. Vì vậy, trong thực tế, ứng dụng học máy là một quá trình lặp đi lặp lại rất nhiều, trong đó bạn thường bắt đầu với một ý tưởng, chẳng hạn như bạn muốn xây dựng một mạng Neuron có một số lớp nhất định, một số đơn vị nhất định, có thể trên một số tập dữ liệu nhất định, v.v. Và sau đó bạn chỉ cần viết mã và thử nó. Bằng cách chạy mã của bạn, bạn chạy một thử nghiệm và bạn nhận lại một kết quả cho bạn biết mạng cụ thể này hoặc cấu hình cụ thể này hoạt động tốt như thế nào. Và dựa trên kết quả, sau đó bạn có thể tinh chỉnh ý tưởng của mình và thay đổi lựa chọn của bạn và có thể tiếp tục lặp lại để cố gắng tìm ra một mạng Neuron tốt hơn và tốt hơn. Ngày nay, học sâu đã tìm thấy thành công lớn trong rất nhiều lĩnh vực, từ xử lý ngôn ngữ tự nhiên, đến thị giác máy tính, đến nhận dạng giọng nói, đến rất nhiều ứng dụng trên dữ liệu có cấu trúc. Và dữ liệu có cấu trúc bao gồm mọi thứ, từ quảng cáo đến tìm kiếm web, mà không chỉ là các công cụ tìm kiếm trên Internet, mà còn là, ví dụ, các trang web mua sắm hoặc thực sự bất kỳ trang web nào muốn cung cấp kết quả tìm kiếm tuyệt vời khi bạn nhập các cụm từ vào thanh tìm kiếm, đến bảo mật máy tính, đến hậu cần, chẳng hạn như tìm ra nơi để gửi tài xế đến để đón và trả hàng, và nhiều hơn nữa. Vì vậy, những gì tôi đã thấy là đôi khi một nhà nghiên cứu có nhiều kinh nghiệm trong xử lý ngôn ngữ tự nhiên, NLP, có thể tham gia, có thể cố gắng làm điều gì đó trong thị giác máy tính, hoặc có thể một nhà nghiên cứu có nhiều kinh nghiệm trong nhận dạng giọng nói có thể nhảy vào và cố gắng làm điều gì đó về quảng cáo, hoặc ai đó từ bảo mật có thể muốn nhảy vào và làm điều gì đó về hậu cần. Và những gì tôi đã thấy là trực giác từ một lĩnh vực hoặc từ một lĩnh vực ứng dụng thường không chuyển sang các lĩnh vực ứng dụng khác. Và những lựa chọn tốt nhất có thể phụ thuộc vào lượng dữ liệu bạn có, số lượng đặc trưng đầu vào bạn có, cấu hình máy tính của bạn, và việc bạn đang huấn luyện trên DPU hay CPU, và nếu có, chính xác cấu hình của DPU và CPU là gì, và nhiều thứ khác. Vì vậy, đối với rất nhiều ứng dụng, tôi nghĩ rằng gần như không thể, ngay cả những người rất có kinh nghiệm về học sâu cũng thấy gần như không thể đoán chính xác lựa chọn siêu tham số tốt nhất ngay lần đầu tiên. Và vì vậy, ngày nay, ứng dụng học sâu là một quá trình lặp đi lặp lại rất nhiều, nơi bạn chỉ cần phải đi vòng quanh chu kỳ này nhiều lần để hy vọng tìm thấy một lựa chọn mạng tốt cho ứng dụng của bạn. Vì vậy, một trong những điều quyết định tốc độ bạn có thể đạt được tiến bộ là mức độ hiệu quả mà bạn có thể đi vòng quanh chu kỳ. Và việc thiết lập tập dữ liệu của bạn một cách tốt đẹp theo các tập huấn luyện, phát triển và kiểm tra có thể giúp bạn hiệu quả hơn nhiều trong việc đó. Vì vậy, nếu đây là dữ liệu huấn luyện của bạn, hãy vẽ nó như một. Sau đó, theo truyền thống, bạn có thể lấy tất cả dữ liệu bạn có và chia một phần trong số đó thành tập huấn luyện của bạn, một phần trong số đó thành tập hợp giữ lại của bạn. Và đôi khi nó cũng được gọi là tập phát triển. Và để cho ngắn gọn, tôi sẽ chỉ gọi đây là tập phát triển, nhưng tất cả các thuật ngữ này đều có ý nghĩa tương tự. Và sau đó, bạn có thể chia một phần cuối cùng của nó thành tập kiểm tra của bạn. Và vì vậy, quy trình làm việc là bạn tiếp tục huấn luyện các thuật toán trên tập huấn luyện của bạn và sử dụng tập phát triển của bạn hoặc tập hợp xác thực chéo của bạn để xem trong số nhiều mô hình khác nhau, mô hình nào hoạt động tốt nhất trên tập phát triển của bạn. Và sau đó, sau khi đã làm điều này đủ lâu,
Khi bạn có một mô hình cuối cùng mà bạn muốn đánh giá, bạn có thể lấy mô hình tốt nhất mà bạn đã tìm thấy và đánh giá nó trên tập kiểm tra của bạn để có được ước tính không thiên vị về việc thuật toán của bạn đang hoạt động tốt như thế nào. Vì vậy, trong kỷ nguyên trước đây của học máy, thông thường người ta lấy tất cả dữ liệu của bạn và chia nó theo tỷ lệ có thể là 70-30% theo cách mọi người thường nói về việc chia 70-30 cho tập huấn luyện kiểm tra. Nếu bạn không có tập phát triển rõ ràng, hoặc có thể là tỷ lệ 60-20-20% theo 60% huấn luyện, 20% phát triển và 20% kiểm tra. Và vài năm trước, đây được coi là cách thực hành tốt nhất trong học máy. Nếu bạn có tổng cộng khoảng 100 ví dụ, có thể 1.000 ví dụ tổng cộng, có thể lên đến 10.000 ví dụ. Các loại tỷ lệ này là các quy tắc ngón tay cái hoàn toàn hợp lý. Nhưng trong kỷ nguyên dữ liệu lớn hiện đại, nơi mà ví dụ, bạn có thể có tổng cộng 1 triệu ví dụ, thì xu hướng là tập phát triển và tập kiểm tra của bạn đã trở thành một tỷ lệ phần trăm nhỏ hơn nhiều trong tổng số. Bởi vì hãy nhớ, mục tiêu của tập phát triển và tập phát triển là bạn sẽ kiểm tra các thuật toán khác nhau trên đó và xem thuật toán nào hoạt động tốt hơn. Vì vậy, tập phát triển chỉ cần đủ lớn để bạn đánh giá, chẳng hạn như 2 lựa chọn thuật toán khác nhau hoặc 10 lựa chọn thuật toán khác nhau, và nhanh chóng quyết định cái nào đang hoạt động tốt hơn. Và bạn có thể không cần toàn bộ 20% dữ liệu của mình cho việc đó. Vì vậy, ví dụ, nếu bạn có 1 triệu ví dụ huấn luyện, bạn có thể quyết định rằng chỉ cần có 10.000 ví dụ trong tập phát triển của bạn là quá đủ để đánh giá, bạn biết đấy, cái nào trong hai thuật toán làm tốt hơn. Và theo một hướng tương tự, mục tiêu chính của tập kiểm tra của bạn là đưa ra cho bạn một ước tính khá tự tin về hiệu suất của bộ phân loại cuối cùng của bạn. Và một lần nữa, nếu bạn có 1 triệu ví dụ, có thể bạn có thể quyết định rằng 10.000 ví dụ là quá đủ để đánh giá một bộ phân loại duy nhất và cho bạn một ước tính tốt về mức độ hoạt động của nó. Vì vậy, trong ví dụ này, nơi bạn có 1 triệu ví dụ, nếu bạn chỉ cần 10.000 cho tập phát triển và 10.000 cho tập kiểm tra của bạn, tỷ lệ của bạn sẽ giống như 10.000 này là 1% của 1 triệu, vì vậy bạn có 98% huấn luyện, 1% phát triển, 1% kiểm tra. Và tôi cũng đã thấy các ứng dụng mà nếu bạn có nhiều hơn 1 triệu ví dụ, bạn có thể kết thúc với 99,5% huấn luyện và 0,25% phát triển, 0,25% kiểm tra, hoặc có thể là 0,4% phát triển, 0,1% kiểm tra. Vì vậy, để tóm tắt lại, khi thiết lập bài toán học máy của bạn, tôi sẽ thường thiết lập nó thành các tập huấn luyện, phát triển và kiểm tra. Và nếu bạn có một tập dữ liệu tương đối nhỏ, các tỷ lệ truyền thống này có thể ổn. Nhưng nếu bạn có một tập dữ liệu lớn hơn nhiều, thì cũng ổn khi đặt tập phát triển và tập kiểm tra của bạn nhỏ hơn nhiều so với 20% hoặc thậm chí 10% dữ liệu của bạn. Chúng tôi sẽ đưa ra các hướng dẫn cụ thể hơn về kích thước của tập phát triển và tập kiểm tra sau trong chuyên đề này. Một xu hướng khác mà chúng ta đang thấy trong kỷ nguyên học sâu hiện đại là ngày càng có nhiều người huấn luyện trên các phân phối huấn luyện và kiểm tra không khớp. Giả sử bạn đang xây dựng một ứng dụng cho phép người dùng tải lên rất nhiều ảnh, và mục tiêu của bạn là tìm ảnh mèo để hiển thị cho người dùng của bạn. Có thể tất cả người dùng của bạn đều là những người yêu mèo. Có thể tập huấn luyện của bạn đến từ ảnh mèo được tải xuống từ Internet, nhưng tập phát triển và tập kiểm tra của bạn có thể bao gồm ảnh mèo từ người dùng sử dụng ứng dụng của chúng ta. Vì vậy, có thể tập huấn luyện của bạn có rất nhiều ảnh được thu thập từ Internet, nhưng tập phát triển và tập kiểm tra là ảnh do người dùng tải lên. Hóa ra rất nhiều trang web có ảnh mèo độ phân giải rất cao, rất chuyên nghiệp, có khung hình rất đẹp, nhưng có thể người dùng của bạn đang tải lên. Bạn biết đấy, ảnh mờ hơn, độ phân giải thấp hơn chỉ được chụp bằng máy ảnh điện thoại di động trong điều kiện bình thường hơn. Và vì vậy, hai phân phối dữ liệu này có thể khác nhau. Quy tắc ngón tay cái mà tôi khuyến khích bạn tuân theo trong trường hợp này là đảm bảo rằng tập phát triển và tập kiểm tra đến từ cùng một phân phối. Chúng tôi cũng sẽ nói thêm về hướng dẫn cụ thể này, nhưng vì bạn sẽ sử dụng tập phát triển để đánh giá rất nhiều mô hình khác nhau và cố gắng hết sức để cải thiện hiệu suất trên tập phát triển, sẽ rất tốt nếu tập phát triển của bạn đến từ cùng một phân phối với tập kiểm tra của bạn. Nhưng vì các thuật toán học sâu có một sự khao khát dữ liệu huấn luyện rất lớn, một xu hướng tôi đang thấy là bạn có thể sử dụng tất cả các loại chiến thuật sáng tạo như thu thập dữ liệu trang web để có được một tập huấn luyện lớn hơn nhiều so với những gì bạn có.
Ngay cả khi một phần chi phí của việc đó là sau đó dữ liệu tập huấn luyện của bạn có thể không đến từ cùng một phân phối với tập phát triển và tập kiểm tra của bạn. Nhưng bạn thấy rằng miễn là bạn tuân theo quy tắc ngón tay cái này, thì tiến trình trong thuật toán học máy của bạn sẽ nhanh hơn. Và tôi cũng sẽ đưa ra một lời giải thích chi tiết hơn cho quy tắc ngón tay cái cụ thể này sau trong chuyên đề này. Cuối cùng, có thể không có tập kiểm tra cũng không sao. Hãy nhớ rằng, mục tiêu của tập kiểm tra là cung cấp cho bạn một ước tính không thiên vị về hiệu suất của mạng cuối cùng của mạng mà bạn đã chọn. Nhưng nếu bạn không cần ước tính không thiên vị đó, thì có thể không có tập kiểm tra cũng không sao. Vì vậy, những gì bạn làm nếu bạn chỉ có một tập phát triển mà không có tập kiểm tra là bạn huấn luyện trên tập huấn luyện, và sau đó bạn thử các kiến trúc mô hình khác nhau, đánh giá chúng trên tập phát triển, và sau đó sử dụng điều đó để lặp lại và cố gắng đạt được một mô hình tốt. Vì bạn đã điều chỉnh dữ liệu của mình cho tập phát triển, điều này không còn cung cấp cho bạn một ước tính không thiên vị về hiệu suất. Nhưng nếu bạn không cần một ước tính như vậy, điều đó có thể hoàn toàn ổn. Trong thế giới học máy, khi bạn chỉ có một tập huấn luyện và một tập phát triển, nhưng không có tập kiểm tra riêng biệt, hầu hết mọi người sẽ gọi đây là tập huấn luyện, và họ sẽ gọi tập phát triển là tập kiểm tra. Nhưng những gì họ thực sự làm là sử dụng tập kiểm tra như một tập hợp xác thực chéo giữ lại, mà có lẽ không hoàn toàn là một cách sử dụng thuật ngữ tuyệt vời, vì sau đó họ đang trang bị quá mức overfitting cho tập kiểm tra. Vì vậy, khi một nhóm nói với bạn rằng họ chỉ có một tập huấn luyện và một tập kiểm tra, bạn biết đấy, tôi sẽ thận trọng và nghĩ họ có thực sự có một tập huấn luyện phát triển không, vì họ đang trang bị quá mức overfitting cho tập kiểm tra. Về mặt văn hóa, có thể khó thay đổi một số thuật ngữ của các nhóm này và yêu cầu họ gọi nó là tập huấn luyện phát triển thay vì tập huấn luyện kiểm tra. Mặc dù tôi nghĩ gọi nó là tập huấn luyện và phát triển sẽ là thuật ngữ chính xác hơn. Và đây thực sự là cách thực hành ổn nếu bạn không cần ước tính hoàn toàn không thiên vị về hiệu suất của thuật toán của bạn. Vì vậy, việc thiết lập các tập huấn luyện, phát triển và kiểm tra sẽ cho phép bạn lặp lại nhanh hơn.